Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 66, sau khi xuất khổ mời Vương Lâm ra nhập nhóm của mình, hắn ta trong thời gian chờ nam nhân kia suy nghĩ đã liền rời đi. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm rốt cuộc cũng tu luyện hồi phục xong xuôi. Tiếp theo, khi thương thế đã hồi phục, Vương Lâm cũng liền bỏ những thứ mình lấy được bên trong động phủ kia ra xem thử. Trong đó, thứ quý báu nhất chính là một cái tiên khí phòng ngự. Ngay lập tức, thần niệm của Vương Lâm cũng liền dung nhập vào nó. Tới đây, hàng loạt thông tin cũng liền xuất hiện trong đại não Vương Lâm. Thì ra, khối hài cốt bên trong động phủ kia chính là Thiên Bảo Thượng Nhân, người này chuyên nghiên cứu pháp bảo. Bởi vậy, lão đã lưu lại phương pháp chế tạo xạ thần xa cùng địa điểm cất giấu nó lên thiết phiến để lưu giữ lại cho người có duyên. Biết được thông tin này, Vương Lâm cũng liền thu thứ này lại. Sau đó đứng dậy, anh ấy cũng liền đi tìm động phủ của Thiên Bảo Thượng Nhân. Không lâu sau, từ trong trận pháp dịch chuyển ra, Vương Lâm bây giờ đã xuất hiện ở tại một vùng đất hoang tàn. Thế nhưng, đảo mắt nhìn quanh, Vương Lâm vẫn không thấy giống với những gì miêu tả trên thiết phiến. Bởi vậy, anh ấy lại tiếp tục đến những địa phương khác và tìm kiếm. Thế nhưng, đang trong lúc Vương Lâm đi tìm động phủ thì anh ấy đã vô tình phát hiện phía xa có hai tên tu sĩ đang đuổi nhau. Lúc này, người đang bị truy đuổi phát hiện ra Vương Lâm, hắn ta hô lớn nói: "Đạo hữu, cứu ta với!" Thấy vậy, người phía sau bàn tay khẽ động, ngay sau đó, hắn ta liền một chưởng đánh về phía người kia. Thế nhưng, trong khoảnh khắc nguy hiểm đó, rất may, tên kia đã kịp thuấn di rồi xuất hiện bên cạnh Vương Lâm nói: "Đạo hữu, người này đoạt tiên khí kết tinh của ta, nếu ngươi trợ giúp, ta sẽ chia cho ngươi một nửa." Nghe vậy, Vương Lâm không thèm đáp mà cứ thế quay đầu rời đi. Thế nhưng, tên kia lại một lần nữa gọi với theo nói: "Đạo hữu, mong ngươi hãy để tình Đống Hương Chú Tức Tinh giúp ta lần này. Việc của hai người các ngươi đừng lôi ta vào, còn đi theo ta thì đừng trách ta vô tình. Ngươi đã không muốn giúp đỡ, vậy thì ta sẽ đem phiền phức cho ngươi." Dứt lời, hắn ta liền cầm kết tinh ném về phía Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm dùng tâm niệm, thứ kia liền phóng về phía tu sĩ đang cần nó. Đến đây, hắn ta kinh ngạc nhìn Vương Lâm nói: "Đa tạ, tại hạ là Tư Mã Vân của Quỳ Thủy phái, không biết đạo hữu là gì?" Tăng Ngưu." "Tăng đạo hữu, tại hạ đã tìm kiếm nơi này mấy ngày cũng không thấy tiên khí, ngươi có bản đồ truyền tống không? Ta cùng ngươi trao đổi." Nghe vậy, Vương Lâm cùng tên Tư Mã Vân đồng thời xuất ra bản đồ, sau đó cả hai cùng nhau trao đổi với nhau. Làm xong, tên kia nhìn Vương Lâm nói: "Tăng đạo hữu, nếu sau này có cơ hội đi đến Toái Ngân Tinh, tại hạ nhất định sẽ hậu đãi, cáo từ." Dứt lời, người này liền rời đi. Còn Vương Lâm đảo mắt nhìn bản đồ mà mình vừa nhận được, anh ấy rốt cuộc cũng phát hiện ra nơi giống với miêu tả trên thiết phiến. Rất nhanh, anh ấy cũng chọn nó làm địa điểm tiếp theo và đi tới. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện trên một khoảng đất trống. Nhìn qua một lượt, sau đó, thân mình Vương Lâm khẽ động liền hướng về phía ngọn núi bay đi. Sau khi bay quanh ngọn núi một vòng, Vương Lâm dừng chân ở một chỗ trên núi, đã tìm được nơi có động phủ của Thiên Bảo Thượng Nhân. Nhìn động phủ này, sắc mặt Vương Lâm không khỏi trầm xuống. Bên trong động phủ có 9 gian thạch thất, lúc này đã hoàn toàn trống trơn. Thấy vậy, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Nơi này chỉ có 9 gian thạch thất, vậy gian thứ 10 ở đâu?" Dứt lời, Vương Lâm liền mang thiết phiến kia ra bên ngoài và nhìn nó. Nhất thời, khi thiết phiến đi ra, nó đã liền xuất hiện một làn khói từ từ ngưng tụ lại thành hư ảnh của một vị lão nhân tiên phong đạo cốt. Người này chính là Thiên Bảo Thượng Nhân. Sau khi hiện ra, ông lập tức bấm quyết làm tòa cung điện này đột nhiên rung động. Cuối cùng, khi mọi thứ dần an tĩnh lại, trước mắt Vương Lâm cũng liền xuất hiện một cái cửa động thật lớn, hư ảnh vị lão nhân kia cũng biến mất. Thấy vậy, Vương Lâm chậm rãi đi tới, nhìn nó một hồi, sau đó hai tay cũng lập tức kết ấn, chỉ tích tắc sau, cánh cửa kia cũng liền mở ra. Ngay lập tức, Vương Lâm cũng liền tiến vào bên trong và xem thử. Nháy mắt sau, Vương Lâm đã nhìn thấy trước mắt mình có 3 con quái vật kéo 3 chiếc chiến xa thật lớn. Khi Vương Lâm bước thêm một bước nữa thì đột nhiên chiếc chiến xa kia cử động, 3 con quái vật kia gầm lên một tiếng thét chói tai rồi lao về phía Vương Lâm và tấn công anh ấy. Đối diện 3 con thú hồn dữ tợn này, Vương Lâm lập tức xuất ra vô số sợi xích sắt và trói lên nó rồi cột lại vào chiếc chiến xa. Tới đây, 3 con thú hồn dữ tợn chỉ có thể gầm lên, trong mắt lộ ra một tia oán độc mà thôi. Thấy vậy, Vương Lâm bàn tay khẽ động, ngay sau đó, anh ấy liền đánh ra hàng loạt những đạo pháp quyết, khiến nơi đây lóe lên từng đạo ánh sáng chói mắt. Thấy thế, 3 con thú hồn kia càng gầm lên mãnh liệt hơn. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn không để tâm, anh ấy liền quát lớn nói: "Phong!" Dứt lời, đạo ánh sáng kia liền hóa thành từng đạo tàn ảnh, che kín cả trời đất, toàn bộ đều hướng về hai chiếc chiến xa chính giữa. Chỉ trong tích tắc, khi ánh sáng đi vào, hai con thú hồn toàn bộ thân mình nhanh chóng bị co rút tiến vào trong chiến xa. Cuối cùng, hai chiếc chiến xa đột nhiên khẽ động. Từ từ, nó bay lên giữa không trung, rồi chậm rãi thu nhỏ lại và rơi vào trong tay Vương Lâm. Nhìn chiếc chiến xa này, anh ấy thầm suy nghĩ, nếu muốn sử dụng nó, cần phải thu phục 3 con thú hồn, bây giờ chỉ có thể tạm phong ấn nó lại mà thôi. Nghĩ tới đây, Vương Lâm không khỏi lắc đầu. Cuối cùng, còn một chiếc chiến xa, Vương Lâm liền đánh ra pháp quyết muốn thu phục nó. Đáng tiếc, anh ấy làm không được. Tới đây, Vương Lâm thầm tự nhủ, chiếc chiến xa yếu nhất này, ít nhất cũng phải là anh biến kỳ mới có thể sử dụng được nó.
Trầm ngâm một lát, Vương Lâm từ bỏ suy tính thu phục thú hồn và chiến xa, anh ấy rất nhanh đã phong ấn nó lại rồi cất đi. Xong xuôi, Vương Lâm đảo quanh nơi này một chút. Sau đó, anh ấy cũng lấy đi toàn bộ pháp bảo cùng những vật dụng luyện khí bên trong động phủ. Làm xong, thân hình Vương Lâm cũng liền phóng ra bên ngoài. Sau đó, anh ấy liền đi vào bên trong truyền tống trận. Xong xuôi, Vương Lâm cũng lấy ra từng món bảo vật mình vừa lấy được và bắt đầu tiến hành nghiên cứu từng thứ một. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, cái gã Chu Giật lúc này đang cầm hồ lô rượu của mình rồi tự mình lẩm bẩm nói: Đình Nhi, không nên gấp gáp, ta sẽ nhanh chóng lấy được tiên ngọc cho nàng. Năm đó ở chỗ này ta đã gặp nàng, bây giờ cảnh còn người đã mất. Dứt lời, hắn dậm mạnh chân, nơi đây liền sụt xuống, thân thể hắn cuối cùng dừng lại ở một cái hang động sao hoa lộng lẫy, chậm rãi sờ vào từng đồ vật, hắn ta lẩm bẩm nói: Đình Nhi, năm đó ta gặp nàng chính là ở nơi này, nàng xem, chúng ta đã về nhà rồi. Dứt lời, bàn tay Chu Giật khẽ động, ngay lập tức một luồng ánh sáng lóe lên, thân thể một nữ nhân cũng liền hiện ra trong vòng tay của hắn. Nhìn thấy nữ nhân kia, Chu Giật chỉ nhẹ nhàng vuốt ve khuôn mặt của cô gái, vẻ thâm tình trong mắt càng sâu đậm. Một hồi lâu sau hắn đứng lên rồi nói: Đình Nhi, chúng ta lên lầu trên xem chồng nàng trang điểm cho nàng thế nào nhá. Dứt lời, hắn ta ôm người phụ nữ của mình trong tay rồi đi vào trong một gian phòng nhỏ, đặt nữ nhân kia xuống, hắn ta cũng bắt đầu trang điểm cho nàng. Xong xuôi, hắn ta như phát tiết rồi bắt đầu nói nhảm. Nhìn qua, hắn như gã si tình, thế nhưng cũng giống một người không bình thường. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Vương Lâm sau một hồi nghiên cứu pháp bảo, anh ấy đã đứng dậy. Suy nghĩ một chút, ngay sau đó, anh ấy liền điểm lên một mảng địa hình, đó chính là địa điểm mà Sắt Hổ đã đánh dấu ở bên trong ngọc giản. Chuyển cảnh đến một nơi khác, không lâu sau, ở tại một mảnh nhỏ ở cửa tiên giới, Sắt Hổ, hắn ta lúc này vẫn đang khoanh chân và nhắm hờ hai mắt. Hắn ở chỗ này để chờ hai người, Sắt Hổ tin hai người này nhất định sẽ đồng ý đến. Như thế, chuyến đi lần này hắn mới nắm chắc có thể thành công. Và sau một hồi, bên cạnh hắn, tòa truyền tống trận sau một thời gian yên lặng, rốt cuộc cũng lóe lên một đạo ánh sáng vàng. Thấy vậy, Sắt Hổ tỉnh lại, ánh mắt lóe lên nhìn vào bên trong. Theo ánh mắt hắn nhìn vào, bên trong truyền tống trận, hư ảnh của Hồng Điệp xuất hiện. Nhìn nữ nhân kia, Sắt Hổ cười vang lên, đứng dậy ôm quyền nói: Hồng Điệp đạo hữu, tại hạ chờ ngươi đã lâu rồi. Nếu những gì ngươi nói ra là giả, thì tại hạ nhất định sẽ không bỏ qua. Hồng Điệp đạo hữu hãy cứ yên tâm, ta cũng không giấu giếm thêm nữa. Ngọc giản này chính là thủy tổ tập ngữ của cự ma tộc ta ghi lại. Nghe vậy, sắc mặt của Hồng Điệp cũng liền trở nên hỏa hoãn hơn nhiều. Rất nhanh, thanh âm cô ta liền vang lên đáp: Được, ta sẽ đi với ngươi. Những vật khác ta không cần, nhưng chiếc quan tài bằng ngọc thạch kia phải thuộc về ta. Hồng Điệp đạo hữu, việc này sợ rằng không ổn. Dù sao ngoại trừ ngươi và ta, còn có một người nữa, hắn cũng sẽ tham dự vào chuyến đi này. Sao? Là ai? Tăng Ngưu, cũng giống như ngươi và ta, đều là đến từ Chu Tức Tinh. Hồng Điệp ngẩn ra, nàng nhất nhất nhớ lại bốn người còn lại. Đúng lúc này, trận pháp phía trước hai người bỗng nhiên lóe lên sáng ngời. Sau đó, từ bên trong luồng ánh sáng xuất hiện một đạo thân ảnh cao gầy. Thấy vậy, Hồng Điệp nhíu mày nói: Là hắn. Dứt lời, một đạo công kích đã ngay lập tức phóng về phía người vừa xuất hiện trong truyền tống trận ở phía trước kia. Thấy công kích lao tới, Vương Lâm cũng ngay lập tức lùi về phía sau tránh né. Và liệu rằng tập 67 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!